Khi đàn ông cũng có thể gắn tử cung nhân tạo để mang thai và sinh con, chồng tôi lại nắm chặt tờ phiếu sinh học vừa rút được. Ngẩn ngơ chẳng biết làm sao, chẳng phải anh mong điều này lâu rồi sao? Tôi khoác tay anh ấy. Thuận tay vứt luôn tờ phiếu tôi vừa rút chúng. Mê mơ, anh ấy gật đầu, mặt mày nghiêm trọng lắm. Muốn nói gì đó lại thôi, tôi tựa đầu vào vai anh ấy. Vậy mai tôi đi với anh tới bệnh viện nha. Nghe nói gắn tử cung nhân tạo, phải đặt lịch trước 1 tháng đó. Nghe xong mặt chồng tôi trắng bệch dần. Thật ra tôi biết anh ấy muốn có con lắm. Nhưng không phải tự mình sinh đâu. Nhưng mà luật ghi rõ, vợ chồng ai sinh thì phải rút thăm quyết định. Tôi với chồng trước khi cưới đã thỏa thuận không sinh con. Ấy vậy mà năm thứ 2 sau cưới, anh ấy đổi ý, rồi còn rủ cả họ hàng tới nhà. Thuyết phục tôi sinh con nữa. Trẻ thì sinh sớm đi. Bọn tôi là trưởng bối cũng đỡ đần được chút nào. Đúng vậy, cưới mà không sinh con. Sau này người ta cười vào mặt cho. Con không sinh con thì chính là tội đồ ngàn đời nhà họ Chu đó. Không sinh con trai thì đừng mong vào gia phả hay từ đường nhà họ Chu. Con phải suy nghĩ kỹ nha. Nhưng họ đâu ngờ được, 3 tháng sau đó, nhà nước muốn tăng tỷ lệ sinh toàn dân. Lại ra một luật mới toanh. Mỗi cặp đôi phải sinh từ 1 tới 2 đứa con. Nhưng ai sinh thì rút thăm mà quyết. Chồng tôi vui mừng chạy tới kể tôi tin này. Như kiểu chắc chắn người rút chúng sẽ là tôi vậy. Tôi lạnh lùng hỏi anh vui lắm hả? Mặt anh ấy cứng đờ ngay tức khắc. Đổi sang vẻ mặt khác liền, anh vội giải thích với tôi. Vợ ơi, em hiểu lầm rồi. Anh biết em sợ giống chị em. Sợ sinh khó mà không qua khỏi. Nên mới chọn không sinh con. Anh vui là vì giờ đàn ông cũng gắn được tử cung nhân tạo rồi. Anh có thể thay em sinh luôn đó. Tôi nghi ngờ nhìn anh ấy. Anh ấy nhìn tôi đầy chân thành. Chẳng giống nói dối chút nào. Nếu chồng đã muốn thay tôi sinh con thì tôi cũng chẳng ý kiến gì. Nghĩ thông suốt rồi, tôi nhìn sang chồng. Nếu anh đã muốn gắn tử cung nhân tạo thì tụi mình rảnh lúc nào thì đi rút thăm ở cục sinh sản nha. Dù sao cũng là luật quy định. Tôi không đồng ý cũng chẳng được. Được, tôi đồng ý rồi. Chồng tôi lập tức thông báo trong nhóm gia đình luôn. Ba mẹ chồng với họ hàng cũng nhảy vào, khen tôi một tràng dài. Tôi thấy buồn cười ghê. Họ cứ như đinh đóng cột rằng tôi sẽ là người rút trúng phiếu sinh. Tôi tò mò nhìn chồng hỏi. Họ hình như nghĩ anh sẽ không bao giờ gắn tử cung sinh con đâu. Chồng tôi ngẩn ra một chút. Vài giây sau giơ tay lên thề với tôi. Vợ ơi, em yên tâm đi. Chỉ cần anh rút trúng phiếu sinh, anh chắc chắn sẽ làm. Tôi hài lòng cười nhẹ. Được thôi, vậy anh nói với họ hàng trong nhóm một tiếng nha. Kéo tới lúc đó họ lại nhắn tôi trong nhóm nữa. Chồng tôi hơi do dự, nhưng giờ anh ấy dựa vào tôi về tiền bạc. Cuối cùng cũng đành báo luôn. Chẳng bao lâu, ba chồng nhắn liền mấy tin thoại trong nhóm. Con mà dám gắn tử cung nhân tạo sinh con thì đừng trách ba không nhận con trai này nữa. Đàn ông gắn tử cung sinh con nguy hiểm lắm. Lỡ con có chuyện gì thì sao nổi. Con bỏ ngay cái ý định đó đi. Tôi không trả lời trong nhóm, chỉ đợi chồng tự chọn thôi. Anh ấy cũng khôn lắm. Trong nhóm kiên quyết đứng về phía tôi. Nhìn vẻ mặt chắc nịch của anh ấy, nếu không phải bạn cũ ở cục sinh sản là Tô Nguyệt nói với tôi, chồng đã chuyển cho cậu ấy 300.000, nhờ gian lận chút xíu. Tôi còn tưởng lời anh ấy thật đó. Đã thích gian lận vậy rồi thì tôi cũng cho anh ấy vui vẻ trải nghiệm chút nha. Đến ngày rút thăm, người tiếp đón tụi tôi ở cục sinh sản đúng là Tô Nguyệt. Chồng tôi không biết mối quan hệ giữa tôi với cậu ấy, vẫn tự tin cười tuè tuét. Lúc rút thăm, anh ấy rảnh rút trước luôn. Rút xong hết cho cả hai. Tô Nguyệt bảo tụi tôi mở phiếu ra xem. Tôi mở trước. Trên đó ghi là trúng phiếu. Chồng tôi thấy chữ trên phiếu, thốt lên kinh ngạc. Không thể nào. Tôi nhíu mày nhìn anh ấy hỏi. Ý anh là sao? Không. Anh ấy lắc đầu lia lịa, nập ngừng mãi mới chịu. Chậm chậm mở tờ phiếu trong tay ra. Trên đó in 3 chữ to đùng. Tự sinh đi. Chắc chắn là nhầm rồi. Mặt anh ấy tái mét ngay tức thì. Nhìn sang Tô Nguyệt, nhưng Tô Nguyệt tỉnh bơ luôn. Cảnh cáo anh ấy, anh này, anh bình tĩnh chút đi. Anh với vợ anh vừa nãy đã ký giấy đồng ý và cam kết rồi. Không đổi ý được đâu. Vợ ơi,
Anh ấy nắm chặt tờ phiếu sinh, lúng túng chẳng biết làm sao. Chẳng phải anh mong điều này lâu rồi sao? Tôi lại khoác tay anh ấy. Vứt luôn tờ phiếu không trúng của tôi đi. Anh ấy gật đầu nặng nề. Muốn nói lại chẳng nên lời. Vậy mai tôi đi với anh tới bệnh viện nha. Nghe nói gắn tử cung nhân tạo, phải đặt lịch trước 1 tháng đó. Nghe xong, mặt chồng tôi trắng thêm vài phần. Tôi giả vờ không thấy gì. Hài lòng dẫn anh ấy về nhà. Vừa tới cửa nhà, cả đám họ hàng nhà chồng ùa tới. Hỏi han tôi đủ kiểu. Mẹ chồng thì xách một túi thuốc to đùng, nắm tay tôi dặn dò, Như Yên ơi, để chăm sóc con với ba con cho tốt. Sau này mẹ sẽ ở đây với tụi con luôn. Đây là thuốc bổ mẹ tích góp bao lâu nay, đảm bảo con sinh được cậu nhóc mũm mĩm. Tôi liếc nhìn túi thuốc bổ, mỉm cười đặt nó vào tay chồng. Mẹ ơi, con không có phúc uống thuốc bổ đâu. Sau này mẹ nấu cho chồng con uống nha. Họ hàng xung quanh nghe vậy, im thín thít luôn. Cô em chồng phản ứng lại, nhiệt tình hỏi ngay, ý chị là sao vậy? Chồng rút trúng phiếu sinh rồi. Tôi bình thản lôi tờ phiếu trong túi chồng ra, đưa cho mọi người xem. Ba chồng nhìn qua, lập tức tức tối, xé toạc tờ phiếu trước mặt mọi người. Ba chồng trừng mắt bảo tôi, giờ phiếu sinh không còn, con vẫn phải sinh con thôi. Tôi tiếc nuối lắc đầu. Không được đâu ba ơi. Ba, tụi con rút thăm xong, dữ liệu đã gửi lên hệ thống rồi. Tờ giấy ba xé chỉ là kỷ niệm thôi, chẳng ảnh hưởng gì tới việc chồng đi gắn tử cung đâu. Đã vậy anh ấy sinh con còn chọn được giới tính nữa. Ba cứ chờ ôm cháu trai múm mĩm đi nha. Họ chẳng phải ngày đêm mong một cậu cháu trai trắng trẻo múm mĩm sao nổi. Mẹ chồng nghe vậy thì cúm lên, lo lắng nói luôn, như vậy sao được? Vợ chồng mà để đàn ông mang thai 10 tháng, sinh con chắc mệt lắm luôn á. Đã vậy còn phải mổ bụng sinh nữa, nguy hiểm quá trời luôn. Không được, không được, hai đứa mau theo mẹ tới cục sinh sản, đổi lại kết quả rút thăm đi. Tôi thật sự thấy ngán ngẩm với cả nhà họ, chỉ biết lo cho con trai họ thôi, chẳng bao giờ quan tâm Tú nghĩ gì cả. Tôi lạnh lùng nhắc mẹ chồng, mẹ ơi, mẹ dẫn tụi con tới cục sinh sản làm loạn, lỡ để lại tiền án tiền sự thì cả nhà họ phó tụi mình 3 đời không được thi công chức đó. Nghe tới từ thi công chức, mẹ chồng ngẩn người luôn. Ở đây nhà họ xem chuyện này còn quý hơn cả mạng sống nữa mà. Mẹ chồng chẳng muốn mang tiếng tội đồ ngàn đời đâu, đành phải bỏ cái ý định đó thôi. Mấy người họ hàng đứng xem cũng chẳng muốn mang tiếng xấu, thế là quay ra khuyên ba mẹ chồng nghĩ thoáng chút đi. Đúng vậy, Như Yên nói có lý mà. Thôi bỏ qua đi nha, dù sao tử cung nhân tạo, còn chọn được giới tính nữa, vậy chẳng phải được ôm cháu trai ngay sao? Đồng ý ba mẹ luôn đó, trông tôi còn chẳng ý kiến gì về kết quả này. Ba mẹ đừng xen vào chuyện này nữa nha. Tôi lén nhìn phản ứng của ba mẹ chồng, thấy họ bị họ hàng quay ngược lại thuyết giáo. Mặt hai người đỏ lựng như gan heo luôn. Nhưng biết làm sao được đây? Chấp nhận thôi, đằng nào mấy bác lớn tuổi cũng lên tiếng rồi. Chồng à, anh khuyên ba mẹ chút đi. Nhà họ Phú tụi mình không thể để mất cơ hội thi công chức được. Chuyện này liên quan tới danh dự gia tộc đó. Thế là chồng tôi đành ngậm ngùi kéo ba mẹ chồng vào trong nhà. Họ hàng cũng biết ý mà tự rút lui. Tôi đóng cửa xong, thoải mái ngồi xuống sofa. Chồng tôi liếc nhìn tôi một cái, rồi bày tỏ thái độ với ba mẹ chồng. Kết quả rút thăm đã có rồi, chuyện này chẳng thể thay đổi được nữa. Với lại con cũng thương Như Yên lắm, dù con không rút trúng phiếu sinh, con cũng sẵn lòng tự nguyện gắn tử cung nhân tạo để sinh con. Mẹ chồng nghe vậy thì mắt sáng rực lên. Đúng rồi, mẹ cũng có thể tự nguyện xin sinh thay con mà. Giọng mẹ chồng the thế hẳn lên. Tôi chẳng nhịn nổi, đáp lại ngay tại chỗ. Mẹ ơi, anh ấy chỉ nói mồm thôi, chứ có làm thật đâu. Đằng nào chỉ có đàn ông mới xin thay vợ sinh được thôi, phụ nữ thì không được phép đâu. Ba chồng ngơ ngác hỏi lại, ý con là sao vậy? Ý là chồng rút trúng phiếu sinh rồi, thì đành chịu vậy thôi. Nói xong tôi còn cười tươi với anh ấy. Anh ấy tức đến mức khóc lóc om sòm luôn. Tôi thì cứ như chẳng thấy gì, đứng dậy đi vào phòng sách, đóng cửa lại.
Thầm lặng nhắn tin cho Tô Nguyệt trên máy tính. Cậu ấy bảo chồng nhắn WeChat hỏi cậu ấy, sao lại để anh ấy rút trúng phiếu sinh? Cậu trả lời anh ấy thế nào? Tôi bảo anh ấy, tôi sợ bị báo cáo lắm, nên chẳng dám động tay động chân gì trong vụ này hết. 200.000 anh ấy chuyển cho tôi cũng trả lại hết rồi. Tôi nghĩ một chút, rồi đặt ngay một chiếc túi xách mới nhất trên mạng, gửi cho cậu ấy dưới danh nghĩa quà sinh nhật. Cậu ấy kể tôi nghe kế hoạch của chồng, xứng đáng được chiếc túi này lắm. Hôm sau cậu ấy nhận được túi, vui vẻ đăng ngay lên vòng bạn bè. Kết quả chẳng bao lâu, tôi thấy chồng thả tim với bình luận luôn. Hơi cay cú chút xíu, bảo sao không thèm 200.000 của tôi. Hóa ra là cậu chỉ tiện tay mua một chiếc túi, đã hơn 600.000 rồi. Tô Nguyệt trả lời anh ấy, chiếc túi này là quà sinh nhật một chị đại gia tặng tôi đó. Chị ấy vừa giàu vừa hào phóng luôn. Chồng tôi im thìn thít luôn. Nhưng tôi biết chắc, cá đã cắn câu rồi nha.